Nhìn đã mắt thật, tí hai chúng ta thì đấu tắt không, mày dám không? Lên đồ quẩy tới bến luôn, tao nhịn mày lâu lắm rồi. Hai chúng ta chiến thôi hẹ hẹ. Phải có kèo mới chơi, ai thua thì phải về chui háng tao. Nếu tao thắng mày phải sủa tiếng chóa. Chốt kèo nhá, chơi luôn, đợi chờ gì nữa. Vén thì rút không là hối hận nghe. Ê nhà nhóc. 1, 2, 3. Này chỉ giãn cơ tay xí thôi, ván sau tôi sẽ thắng cho coi. Rồi tới công chuyện này. Thế nào, gớt nước mắt chưa? Vang tận Hàn luôn á. Mày biết năng lực tay của tao mà. Giãn nha, lấy kèo đi, không nhục mặt lắm. Tiếp đi. Cố lên anh bạn. Oxy ra cái gì ra nhanh. Tao nhìn thấy hết trong ánh mắt của mày rồi, tâm linh tương thông đấy. Tí xóa nhã bạn hiền, ai kiên nhẫn được cứ đợi mình. Tao vượt bích cả bôn nhá, đừng trách tao. Ai muốn xem phần tiếp thì bình luận cho mình biết nha.